Chào bà con nhà vườn nha. Giờ là 5 giờ 30. Mình đã khoan xong. Hôm nay thời tiết trời bão nên tranh thủ khoan sớm, chứ khoan trễ là gặp mưa đó. Chỗ bà con như thế nào ạ? Khoan sớm để mũ đạt hơn nha. Tại lúc này thời tiết nó đang mát nè. Về ngủ nghỉ để ngày mai đi trút sớm.